couldn't fall asleep again. Been overthinking all the little things I've said. I'm sleep deprived almost every night, and I wish that I wouldn't think instead. I know the sun is up and I got things to do, but I don't think I've got the energy to move. And I go back to my dreams again, but I shouldn't be sleeping when it's daylight now and I'm stuck in my bed. Daylight now and I'm stuck in my head, 'cause I've been stressing out all on my own when I should make my way out. My home is daylight now, gotta open my eyes. Daylight now, can't be wasting my time just thinking about what I should be thinking of. Chào ThaTha. Chào các bạn, ThaTha. Bây giờ chồng sẽ khui cái ghế của công thái học này ra. Ok. Ok. Sao biết nó là lạ nhỉ? Xả hết. Biết xả hả? Được rồi. Xả hết thì kéo được cao thấp nè. Xoay ghế thử. Êm không? Ok rồi. Đây mọi người. Ok. Đó, còn phim em nói á, xinh không? Good, đẹp quá. Mở ra coi. Mở ra coi hả? Yes. Rồi thì dưới thấy giá mất. Cái giá cũng được mà gì đâu. Để trên bàn có phải ngon hơn không ta? Ngồi lấy cái đất. Xinh không? Good, nhưng mấy chữ thời xưa quá. Vậy luôn hả? Êm không? Tìm thấy êm không? Nó cốc vui. Chồng để cái iPad chỗ đó ấy. Chồng để cái iPad chỗ. Đây, em này đây cho nên xinh xắn hơn nha. Đó.
Let me see. Đây là một cái miếng thảm. Xin không? Xin. Đây là cái lọ hoa. Lọ hoa cho em nói nè. Để cắm hoa thường ngày nè. Đây là đồ yoga mà hôm qua mình đã mua. Tính là hôm qua khoe cho các bạn rồi nhưng mà buồn ngủ quá cho nên là để hôm nay mặc đi học rồi khoe luôn.